Ừ, Sài Gòn về đêm đấy con. Ấy, xong đấy con. Sài Gòn về đêm. Sài Gòn đấy con, Sài Gòn về đêm đấy nha, sông Sài Gòn về đêm này các bạn. Như Thượng Hải luôn, nhìn Sài Gòn về đêm như bến Thượng Hải luôn đó. Nói Sài Gòn mình rất là đẹp nha các bạn. Rồi đây trục hướng chính đây, Landmark 81 đây. Đây rất đẹp nha. Đấy đông lắm.